Lần đầu tiên mẹ chị kéo tay chị vào xong rồi kiểu ôm để mà dúi vào trong cái quần bò của chị, xong rồi còn khâu lại. Đúng rồi, hồi xưa em cũng thế. Vài chục triệu ấy, cũng chả nhớ bao nhiêu tiền ấy, nhưng mà kiểu cái tiền đấy mình quý cực luôn ấy. Cái bình Hydro Flask này bao tiền chị có nhớ? 70 đô à? 7 mấy đô á hả? Không nhiều lắm đâu. Sau tập này thì podcast đổi tên thành The Wealth Date chứ không phải là The Money Date nữa. Đặc biệt là đi ăn ở Hà Nội sẽ có một người trả và sẽ tranh nhau trả, đúng không? Và sẽ bảo là Give me the bill. No, I got it. Oh, no. Mọi người phải lên trong web Hackernoo mọi người ạ. Giờ mình sẽ để editor hiện layout của trong web ở đây. Tiền của anh cũng là tiền của em, chắc chưa? Xin chào các bạn đã quay trở lại với chương trình The Money Date. Đây là một chương trình mà mình mượn tiền để nói về những cái chủ đề mà nó rộng hơn một tí, liên quan đến sự nghiệp, công việc, đời sống, sở thích. Ngày hôm nay thì mình có một vị khách mời rất đặc biệt. Bởi vì vị khách mời này mình đã không gặp trong vòng hơn 10 năm rồi. Thì cũng nhân cái cơ hội quay podcast ngày hôm nay mà chúng mình có cơ hội để hàn huyên. Khách mời này cũng là một người mà học cùng trường đại học với mình ở bên Mỹ. Không để lâu hơn nữa thì mình xin giới thiệu vị khách mời của chúng ta ngày hôm nay, đó là chị Linh Đào Spook. Hiện chị đang là co-founder và COO của Hackernoo. Hackernoo là gì? Chị là ai? Thì em sẽ để cho chị tự giới thiệu. Và trong phần giới thiệu của chị thì chị bắt buộc phải sử dụng chữ tiền. bắt buộc. Ok. Xin chào mọi người, khán giả của Vietcetera. Mình tên là Linh. Mình là giám đốc vận hành và người đồng sở hữu của công ty Hackernoo, là một công ty về công nghệ với tầm 3 triệu độc giả hàng tháng. Mình là một người mẹ, mình có 2 đứa bé, một đứa 6 tuổi, một đứa 1 tuổi. Và mình đồng quản lý công ty Hackernoo với chồng của mình, và cũng là cha của 2 đứa bé đấy. Thế còn tiền? Tiền chứ. Đối với mình, tiền tức là money, đúng không? Tên của podcast này, và wealth là sự giàu có hoặc là sự thịnh vượng đi, là hai phạm trù khá là khác nhau mà mọi người lại hay đánh đồng vào. Thì cái công việc của mình bây giờ, mình muốn tin rằng là nó liên quan đến cái khái niệm về sự giàu có và về sự thịnh vượng hơn là chỉ liên quan đến tiền. Đấy là việc mình hướng tới. Tức là sau tập này thì podcast đổi tên thành The Wealth Date chứ không phải là The Money Date nữa. Yeah. Ok, cảm ơn chị Linh đã tham gia chương trình ngày hôm nay. Thực ra thì chị Linh đã rất cất công bay từ Hà Nội vào Sài Gòn chỉ để quay cái podcast này. Và 2 ngày nữa thì chị Linh cùng chồng và 2 đứa con sẽ bay trở về bên Mỹ. Chị Linh thì là đang làm việc và sinh sống ở bên Mỹ. Và mình cũng có một cái disclaimer nho nhỏ là tập này có thể là 2 đứa bọn mình sẽ mix cả tiếng Anh lẫn tiếng Việt. Tại vì có một số từ chuyên môn bằng tiếng Anh dịch ra tiếng Việt nó cũng rất là khó. Nhưng mà bọn mình sẽ cố gắng giải thích để mà mọi người có thể theo dõi được. Ok, thì phần đầu tiên của chương trình đi thì mình sẽ có một cái phần là Two Truths and One Lie, là một cái game nho nhỏ. Hoặc Two Lies One Truth. Hoặc là Two Lies One Truth, đúng rồi. Thì một cái game nho nhỏ này, và chị Linh sẽ đọc những cái câu về bản thân mình liên quan đến tiền. Và nhiệm vụ của An là phải đoán xem những cái câu này là đúng hay là sai. Ok, mời chị đọc câu statement đầu tiên. Crypto duy nhất chị sở hữu là Bitcoin. Chị mua Bitcoin từ bao giờ? Xem nào. Bitcoin đầu tiên mà chị sở hữu, nhưng mà cũng fun fact là chị cũng đã mất rồi. Hồi đấy là chưa biết việc quan trọng của giữ cái chìa khóa Bitcoin. Đó. Thì là năm 2017, 2018 gì đấy. Là giai đoạn đỉnh điểm. Yes, đu đỉnh. Nhưng sau đấy thì có mua thêm tầm 2-3 lần nữa. Tại sao chị chỉ mua mỗi Bitcoin? Tại sao ấy hả? Theo chị thì đấy là tiền crypto duy nhất mà thực sự là có giá trị. Giá trị của nó là bởi vì nó là một cái scarce resource, cho nên là mọi người sẽ muốn có nó. Và nó là cái thứ duy nhất trong tất cả các cái thứ tiền ảo ấy mà chị có thể nói là mọi người nghe thì có thể biết, associate nó với một từ tiền ảo. Branding của Bitcoin rất là tốt. Rồi, công nhận. Em nghĩ câu này là đúng. Không, thực ra nó sai. Thế à? Chị đúng là true believer in Bitcoin. Đối với chị đúng là Bitcoin chỉ là cái tiền mã hóa có giá trị duy nhất, nhưng mà chị vẫn có một chút Ethereum. Ok. Nhưng mà cái thị trường crypto cũng là một cái thị trường mà chị theo dõi. Tức là chị đọc về nó rất là nhiều, bởi vì
mình publish những cái chủ đề liên quan đến công nghệ trong Hacker Noon ấy, thì lần đầu tiên mà chị đọc được về Bitcoin là trên một bài báo của Hacker Noon. Thế nên là chị mới biết được về nó. Đấy là lần đầu tiên luôn á hả? Đúng. Đọc về Bitcoin. 2016, 2017 là lần đầu tiên chị biết được là hóa ra là có một cái thế giới như thế này. Nhưng mà để mà ý là quan tâm đến việc đầu tư về crypto thì không. Chị chỉ tin mỗi Bitcoin thôi, và nhưng mà cũng hơi có một chút Ethereum. Nó là half truth. Ethereum branding cũng tốt mà. Đúng rồi. Rồi, ok, câu thứ 2. Ok. Lương của công việc đầu tiên khi chị tốt nghiệp vào năm 2014 là 10 triệu một tháng. Công việc đầu tiên đấy là gì ạ? Giáo viên của một trường tên là Everest. Ok rồi, Everest Education. Là chị dạy cái gì? Chị dạy toán cho học sinh lớp 5 và lớp 6. Dạy toán bằng tiếng Anh? Dạy toán bằng tiếng Anh. Trong Sài Gòn? Trong Sài Gòn. Em nghĩ cái này là đúng. 2014 thì cái lúc đấy Everest cũng kiểu mới. Thì trả 10 triệu một tháng em thấy chắc cũng hợp lý. Câu này đúng. Rồi, chuẩn. Đúng. Yeah. Thực ra là có caveat là vừa offer 10 triệu một tháng, vừa offer nhà ở miễn phí. Ui, thì cũng được. Tại vì thực ra cái tiền nhà ở nó là cái tiền chiếm rất là nhiều ấy. Thì cái tháng lương đầu tiên đấy chị nhớ chị làm gì ở trong Sài Gòn không? Xem nào, đi ra các quận để hiểu về địa lý nơi mình sống. Xong rồi cũng có một kèo gặp các bạn ở trong Sài Gòn á, đấy, để xem là cuộc sống của mọi người như thế nào ấy. Mình đây là người introvert, người hướng nội, nên là chị cũng không thích cái kèo đấy lắm, xong cuối cùng đi một lần xong thôi luôn. Và tiết kiệm được số tiền còn lại. Ok, câu tiếp theo. Dịch hơi chuối. Sorry các bạn, là chị Linh gửi cho mình 3 câu này bằng tiếng Anh nhưng mình phải dịch sang tiếng Việt. Ok, chị sống dựa hoàn toàn vào cổ phần của chị trong công ty Hacker Noon. Tức là chị không nhận lương. Theo cái nghĩa của câu này. Theo nghĩa của câu này thì là chị không nhận lương. Tại vì em cũng biết là có thể đây là một bí mật mà nhiều người không biết, đó là anh Hảo là founder của Vietcetera thì khoảng mấy năm đầu anh ấy cũng không nhận lương. Nhưng mà ý chị là gì khi mà chị nói là sống dựa hoàn toàn vào cổ phần? Tức là chị đã có đủ savings rồi để mà chị không cần lương, chỉ làm bằng đam mê. Để grow cái brand này thôi. Em vẫn nghĩ là cho đến thời điểm hiện tại, nếu mà em so sánh với, tại vì cái Hacker Noon cũng là một công ty media đi đúng không? Cũng có một trang web xuất bản các cái nội dung. Vietcetera cũng vậy. Và cũng đều bắt đầu từ 2016. Thì đến bây giờ em được biết là Hảo đã nhận lương rồi. Thì em cũng đoán là chị chắc cũng phải được nhận lương rồi. Nên em nghĩ là không đúng. Ok, thế em đúng. Nhưng mà nó lại là một cái half truth nữa. Tức là chị muốn là sống hoàn toàn vào cổ phần trong công ty của Hacker Noon. Thực ra thì cái cách của chị làm là ngay từ lúc đầu là chị đã nhận lương rồi. Công ty thì không thể sống bằng niềm tin được. Thì ngay từ lúc đầu là chị và cả chồng chị đều đã có lương. Tức là mình đặt trọng cái việc là công ty làm thì phải có lãi. Và cái lãi đấy thì sẽ thành lương của mình trong lúc đầu. Đó, thì ngay từ những năm đầu tiên là đã phải có lãi rồi. Thì chị mới quyết định là làm lâu dài cho công ty này. Nhưng mà trong khoảng những năm gần đấy thì chị đã có đủ một khoản savings nho nhỏ từ việc là mình bán một chút cái cổ phần của công ty của mình cho những cái nhà đầu tư private. Thì dựa vào cái số tiền đấy thì trên giấy tờ là mình có thể là không nhận lương. Đấy, nhưng mà vấn đề là đúng, chị có 2 đứa con và phải có cuộc sống riêng của gia đình, thế nên là và cũng có nhà phải trả mortgage nữa. Đúng rồi. Đó, nhà thì ở Colorado, ý là phải đủ cho một gia đình, nên là nó cũng không rẻ, nên vẫn phải nhận một chút tiền lương đấy, hoàn toàn là để cái cover cái mortgage. Chắc là mình quay lại trước cái thời điểm Hacker Noon đi. Thì lúc nãy chị cũng chia sẻ là công việc đầu tiên của chị là làm giáo viên cho một cái trung tâm giáo dục. Và em cũng được biết là chị Linh cũng là một người mà cũng đã có nhiều năm làm về giáo dục và cũng rất là đam mê về giáo dục. Thì từ cái công việc, từ cái đam mê đấy sang đến Hacker Noon thì có gì xảy ra ở giữa?
Thực ra ấy, thì cái câu chuyện của chị nó bắt đầu từ việc là chị được học bổng đến UWC. UWC là một hệ thống các trường cấp 3 thì An cũng biết một chút rồi, tại vì ở Brown mình học thì cũng có khá là nhiều bạn đến từ UWC đúng không? Thì mình luôn luôn cảm thấy là mình nợ cái chương trình đấy, cái suất học bổng đấy một thứ gì đó, bởi vì thực sự là nó đã đổi đời mình rất là nhiều. Và chị thì sinh ra lớn lên ở một gia đình Hà Nội tầm trung lưu vừa phải. Bố mẹ thì dạng bình thường, một người là nghệ sĩ và một người là kiểu công nhân viên chức bình thường. Thế nên là cũng không phải là kiểu nhà mặt phố bố làm to hay gì cả. Thế nên là khi mà nhận được cái cơ hội đi học bổng UWC đấy thì mình cảm thấy rất là biết ơn. Và khi mà chị trở lại nước thì cái quyết định đầu tiên chị muốn làm là mình trả lại cái ơn đấy bằng cách là mình cũng làm một cái gì đấy liên quan đến giáo dục. Thì hồi đấy là chị found một cái dự án nhỏ thôi, tên là dự án trẻ em sáng tạo, CKP, Creative Kids Project. Thì có khi đấy nhiều người xem cũng đã nghe thấy cái dự án này rồi. Không biết có nhiều không, bởi vì từ Covid là các bạn cũng hơi không làm ấy. Bởi vì chạy hè mà Covid thì cũng hơi khó. Đó, thế nhưng mà từ cái đấy thì nó dẫn ra đến nhiều cái cơ hội khác nhau, cũng đều liên quan về giáo dục. Thì đến bây giờ mặc dù là đã làm về công nghệ thì chị vẫn, trái tim của chị vẫn hướng về là một ngày nào đó thì mình sẽ quay trở lại với con đường làm về giáo dục. Thế còn về câu chuyện là chuyện gì đã xảy ra ở giữa thì đơn giản là vì mình phải kiếm tiền. Nhưng mà quan trọng hơn là mình nghĩ là mình có đủ cái tiềm năng và cái kỹ năng để mà vận hành một công ty rồi. Đến lúc đấy thì chị đã qua khoảng 2-3 việc. Thì đầu tiên là giáo viên đấy, sau đấy thì chị thành như kiểu quản lý khu vực của một trường đại học. Và đến khi làm cho Hackanoon thì chồng chị là người found công ty đấy. Và cần một người có kỹ năng như chị là kỹ năng về vận hành, kỹ năng về cộng đồng, kỹ năng về thu hút, gọi là recruitment, là thu hút người, thu nhân tài đấy. Thì chồng chị có bảo là thôi bây giờ anh với em cùng chung một nhà rồi thì tiền của anh cũng là tiền của em. Em vào làm chung với anh đi. Thì câu chuyện này chắc tí mình phải nói thêm. Tiền của anh cũng là tiền của em chắc chưa? Ký hợp đồng hôn ước đúng không? Thực ra thì nó cũng phải là hai người đều phải tin tưởng nhau lúc đấy nữa. Nhưng mà thật sự là chị cũng rất là thích cái công việc này. Sau khi mà chị bắt đầu làm thì chị mới nhận ra là cái tính của mình rất là hợp với một công việc remote từ xa như thế này mà không cần phải đi gặp nhiều người. Bởi vì là hướng nội. Tức là trước đấy khi mà chị làm công việc của cái trường đại học đấy thì chị phải đi outreach rất là nhiều và chị rất là mệt. Tức là mỗi khi mà đi thì chị lại phải turn on cái mode là mình phải hướng ngoại, mình phải nói chuyện với nhiều người, mình phải kiểu tự tin lên ấy. Nhưng thực ra nó lại không đúng bản chất của mình lắm. Bản chất của mình là mình chỉ cần một ngày 2 tiếng đi bộ và nghe podcast. Đấy, chứ mình cũng không cần thiết là phải đi network nhiều lắm đâu. Thế nên là cái công việc này làm ở nhà này, xong rồi lại có thời gian với chồng, với con. Và các bạn colleagues của chị thì đều đến từ kiểu 20 quốc gia khác nhau thì cũng không gặp được nhau thường xuyên ấy. Thì cứ chat với nhau ở trên Slack thôi, là đủ rồi. Thì chị lại cảm thấy rất là thích công việc này. Nó hợp với thời điểm này. Có một cái chị vừa nói em thấy không biết là có sự khác biệt không, nhưng mà cái mode mà hướng nội và hướng ngoại ấy, về cá nhân chị nhá, là mode nào giúp cho việc kiếm tiền được tốt hơn? Tại vì nhiều người sẽ hay kiểu đánh đồng là những người hướng ngoại này, những người mà đi ra ngoài gặp gỡ nhiều người, có thể kiểu bán cái này bán cái kia, nói chuyện tốt thì sẽ là những người kiếm tiền tốt hơn. Còn những người hướng nội thì thường họ khép vào một tí. Thì không biết là cái đấy chị thấy... Chị thấy chắc sẽ không có liên quan gì đâu. 3 cái thứ mà chị nghĩ là mỗi người đều hướng tới thì nó là tiền đi, sự ảnh hưởng và niềm hạnh phúc. Ok. Thì những cái thứ mà liên quan đến tiền ấy, nó chưa chắc là đã ảnh hưởng đến 2 cái thứ còn lại. Quay trở lại với câu chuyện hướng nội với hướng ngoại thì mình vẫn có thể ngồi ở nhà, mình làm rất là nhiều thứ nó không ảnh hưởng đến ai mà mình vẫn thu được một đống tiền. Còn cái người mà muốn đi ra ngoài ấy, thì chưa chắc là cái mục tiêu lớn nhất của người ta đã là tiền đâu, mà có thể là cái sự ảnh hưởng, gọi là power and influence, đúng không? Cái sức mà mình nói gì người ta phải đi theo. Nhưng mà thực ra cái sự ảnh hưởng thì nó cũng có nhiều sự ảnh hưởng. Có sự ảnh hưởng nó loud, nó rất là kiểu nhìn cái là biết là bạn này là có sức ảnh hưởng lớn. Nhưng mà cũng có sự ảnh hưởng mà
em nhìn một anh này em không biết là anh ấy giàu hay là có cái sức ảnh hưởng như nào mà, nhưng mà Trông bí hiểm. đúng không? Nhưng nói gì hát hơi một cái có khi nhiều người phải sợ. Thế nên là chị nghĩ là nó cũng không liên quan nhiều lắm đâu. Nhưng mà cái ý chính của chị là cái ba cái kia ấy, thì chị nghĩ là mỗi người thì đều hướng đến ba cái đấy. Và hôm nay bởi vì mình nói về chủ đề về tiền ấy, nhưng mà chị lại rất là muốn nói về cái lớn hơn là thực ra là khi mà nói đến tiền thì thực ra mọi người đang muốn nói đến những cái chủ đề đấy, chứ không phải là chỉ là con số trong ngân hàng. Đúng rồi. Yeah. Chắc là mình nói qua cái business của cái Hackernoon trước đi. Okay. Thì bây giờ để cho mọi người được hiểu rõ hơn thì một cái business mà chị và chồng chị vận hành như vậy, cái cách kiếm tiền của một cái trang web như Hackernoon nó là gì? Tức là em hay có một cái so sánh trong đầu về Hackernoon, đó là nếu mà để cho khán giả Việt Nam họ có được một cái trang web tương tự ở Việt Nam ấy, thì em hay nghĩ đến trang tinh tế.vn thì cũng là một cái trang mà chuyên đưa tin về công nghệ và các cái sản phẩm công nghệ. Còn Hackernoon thì em thấy mọi người phải lên trang web Hackernoon mọi người ạ. Mình sẽ để editor hiện layout của trang web ở đây. Tức là nó kiểu trông rất là mang một cái tính tương lai ấy, nó mang một cái tính công nghệ. Mọi người hay viết về những cái gọi như là những cái xu hướng về công nghệ. Nói chung là tất cả những cái gì mà liên quan đến cái làn sóng công nghệ mới ấy. Ví dụ như là kiểu blockchain, web 3, AI thì em thấy bên Hackernoon đều cover. Thì đấy để cho một cái sự so sánh để mọi người hình dung được hơn. Còn quay lại câu chuyện của Hackernoon thì đấy, một cái trang web như vậy thì mọi người kiếm tiền như thế nào? Thì cho chị hỏi chút về cái trang kinh tế. Thì các bạn ấy là staff writers, tức là người mà công ty tuyển và thuê để viết về trang đấy, hay là như nào, em có biết không? Em thì em không rõ. Em chỉ đang nói về cái gọi như là cái định hướng nội dung thôi. Còn em nghĩ thì ví dụ như em đang dựa vào cái ví dụ của Vietcetera nhá, là bọn em cũng có staff writer của riêng công ty và cũng có làm việc với các contributor ở bên ngoài để mà họ có thể lên nội dung cho mình. Thì cái đấy chính là mô hình của chị, là nó khác với một cái tạp chí thông thường là sẽ dùng staff writers để viết content cho cái tờ báo đấy. Nhưng mà của bọn chị thì là gần như là 100% là người ở trong cộng đồng contribute vào cái mô hình đấy. Nếu mà để mà nghĩ đơn giản hơn thì nó như kiểu là hai cái vòng tròn nó overlap giữa là mạng xã hội, social media đi, với cả một cái tờ báo bình thường. Đó, thì một tờ báo bình thường thì nó sẽ có sức ảnh hưởng và nó có sự tin cậy, bởi vì là người ta lên The New York Times hay lên kiểu báo Dân Trí hay VN Express gì đấy thì người ta sẽ biết là người ta có một cái sự tin cậy nhất định, đúng không? Bởi vì đã có người kiểm soát cái thông tin đấy một cách nào đấy rồi. Nhưng mà mạng xã hội thì được cái là nó như kiểu dân chủ hóa cái access về content cho những người content creator. Tức là cứ ai mà có cái chuyện gì mà hay và có cái insight nào tốt thì sẽ nổi ở trên cái mạng xã hội đấy. Thì cái mô hình của Hackernoon là nó kết hợp, tức là nó cũng giống như mạng xã hội là ai cũng có thể là contributor cho Hackernoon, nhưng mà nó lại giống một tờ báo bình thường là không phải ai mà nộp bài thì cũng sẽ được đăng, mà sẽ phải có staff của Hackernoon là sẽ kiểm duyệt qua xem cái nội dung đấy là có chuẩn chưa, có bị đạo ở đâu không, xong rồi có phải là AI viết không, ChatGPT viết không đấy. Thì về cái mô hình đấy là về mô hình về editorial của Hackernoon nhé. Còn về mô hình kinh doanh kiếm tiền thì rất đơn giản là mình càng có nhiều traffic thì mình lại càng kiếm được nhiều tiền bằng advertising, bằng quảng cáo. Nhưng mà cái quảng cáo của chị không phải là quảng cáo kiểu theo dạng cookie là mình cứ đính một cái Google tag thì xong rồi quảng cáo nó cứ chạy theo em dài xong suốt khi mà em browse trên mạng ấy, mà là quảng cáo theo dạng là nó phù hợp với cái content mà người đọc đang đọc. Đấy, thì chị sẽ làm trực tiếp với đối tác. Ví dụ đối tác liên quan đến AI thì sẽ quảng cáo về AI. Đối tác liên quan đến blockchain hay đến software development thì cũng liên quan đến mảng đấy. Và người đọc chỉ khi mà người ta yêu thích cái content đấy thì người ta mới nhìn thấy cái quảng cáo đấy. Thế nên hầu như là cái ad của bọn chị là nó built in luôn vào cái website, tức là họ upload bằng system của bên system của mình luôn. Tức là những cái nhãn hàng họ có thể
tự lên một cái system Đúng và rồi. họ tự Đúng rồi, tức là mình sẽ có cái banner nhất định, cái size của mình nhá, thế xong rồi họ phải tự viết ra content cho cái ad đấy, mình cảm thấy ok, hợp lý, kể cả thậm chí là cái màu, cái color palette đều là do Hackanoon làm ra hết, chứ không ok. có một cái gì theo kiểu, bởi vì bọn chị kỵ nhất là việc là lên một cái website xong rồi người đọc ấy sẽ Toàn nhìn quảng cáo, thấy quảng cáo. toàn quảng cáo, xong Yeah. rồi nó như kiểu là em đi ra đường xong rồi em bị ngợp bởi những cái Ánh kiểu bảng hiệu đèn điếc các đấy, thứ. là em cảm thấy rất là xuyễn luôn. Thế nên là bọn chị cực kỳ kỵ cái việc đấy. Và khi lên thì thậm chí là không có pop-up luôn. Toàn bộ cái trải nghiệm của độc giả của Hackanoon là nó phải rất là nuột, nó rất là smooth. Đi từ trang này đến trang nọ không bị cảm giác là bị phải ở trên cái trang này. Và thậm chí là khi mà đọc thì cũng không cần phải create một cái tài khoản, cứ thế mà đọc thôi. Yeah. Chỉ khi create tài khoản khi mà muốn viết nội dung. Theo như em tìm hiểu ấy thì hình như là tầm khoảng 2-3 tháng trước mọi người có một tin là mọi người gọi được vốn đúng không? Và cái định giá hiện tại là trước khi cái khoản đầu tư đấy là 50 triệu đô. Con số này rất là lớn. Và em cũng muốn tò mò là kiểu cái cảm giác của mọi người với một cái định giá như thế, hoặc là một cái cảm giác của mọi người với cái con số như thế là như thế nào? Ok, thì chị cũng nói qua về lịch sử gọi vốn của Hackanoon thì đã gọi vốn 3 lần. Lần đầu tiên là qua một cái gọi là equity crowdfunding, thì rồi. tức là bạn bè người thân không, kể không cả hẳn. người lạ. Người lạ, cũng yeah. Equity crowdfunding em là đang nghĩ đến như kiểu Kickstarter các thứ, là như kiểu người ta donate vào một cái chương trình gọi vốn của mình mà người ta chỉ nhận lại được như kiểu quà hay là một cái gì đấy thôi. Thì không phải, cái equity crowdfunding tức là khi mà mọi người chỉ đưa ra một cái số vốn nhỏ thôi, ví dụ như là 100 đô là rất là nhỏ so với người đầu tư bình thường ở bên Mỹ, nhưng mà nó gần giống với cái việc là em đầu tư chứng khoán á. Đấy, thì một cái vốn nhỏ như thế nhưng mà em lại nhận lại được một cái mảnh bé bé xíu xíu của cái công ty Hackanoon. Gọi như là cổ tức dividend. Nhưng vấn đề là thực ra là ở các cái công ty private, công ty tư của Mỹ thì thường không được làm như thế, đặc biệt là không được làm như thế cho với người kiểu như mình ấy, là không phải người đầu tư cá nhân đúng không? Người đầu tư cá nhân ấy. Nhưng mà có một cái policy từ năm 2017 nó làm thay đổi cái việc đấy, tức là người dân bình thường cũng có thể đầu tư vào một cái công ty nhỏ, công ty private theo cái này nó gọi là cái Jobs Act. Thì chị dựa theo cái đấy thì chị làm một cái tên là equity crowdfunding. Lúc đấy thì gọi vốn được max luôn cái cho phép của cái equity crowdfunding. Đó là bao nhiêu? Là 1,07 triệu đô. Thì cái định giá lúc đấy của Hackanoon trước khi gọi vốn là 6 triệu. 6,5 triệu. 6,5 đấy. triệu. Thì đấy là hồi 2018, 2019. Đến đợt gọi vốn thứ hai thì là qua một cái strategic partner, tức là đối tác chiến lược của Hackanoon. Thì kể từ sau cái equity crowdfunding thì chỉ có 2 đối tác chiến lược, thì đều là những người sẽ giúp cho cái nền tảng phần mềm của Hackanoon tốt lên ở một cái khía cạnh nào đấy, chứ chị lại không raise theo kiểu dạng đầu tư mạo hiểm theo các quỹ VC nhé. Bởi vì cái quỹ VC thì họ thường khá là shark, khá là cá mập đúng không? Đúng rồi. Họ ngoạm một miếng luôn. Họ ngoạm một miếng rất là to và họ sẽ có rất nhiều strings attached, và họ sẽ có nhiều điều khoản và các thứ em phải give up control rất là nhiều. Thì đối với chị, với David, mình đã nghĩ là mình đã give up khá là nhiều thứ để mà xây dựng một cái công ty như thế này. Nếu mà mình thực ra là mình chỉ cần muốn tiền thôi ấy, thì mình sẽ đi theo dạng đầu tư mạo hiểm, thì mình sẽ ví dụ raise 20-30 triệu hay một cái con số trên trời nào hoành tráng nào đấy, nhưng mà mình đổi lại thì mình sẽ mất rất là nhiều. Mình phải nghe lời, mình có một ông lớn khác, tức là thay vì việc mình làm chủ công ty của mình thì thực ra mình lại có một ông chủ còn to hơn là board members và VC và tất cả những người mà như kiểu giật dây mình ấy. Thì bọn chị không muốn làm theo cái hình thức đấy, mà bọn chị chỉ muốn là mỗi khi gọi vốn thì gọi vốn nhỏ và đủ để cho có thể vận hành công ty thôi. Thế còn hai vợ chồng thì vẫn là majority shareholder, tức là vẫn là người chủ hữu chính, sở hữu chính của công ty. Bây giờ chị với chồng là vẫn sở hữu tầm 70%
của công ty sau 2 lần gọi vốn. Thì cái lần thứ 2 và lần thứ 3 thì đều là strategic partner. Là lần thứ 2 là với Coil là năm 2020, là một công ty nó gọi là micropayment. Tất cả những cái người mà làm việc với Coil thì có thể nhận được những cái số tiền rất là bé khi mà họ browse the web và họ đọc những cái trang web khác nhau thì họ được nhận một cái số tiền rất là bé. Thì đấy là cái hình thức monetization của Coil. Thì còn cái thứ 3 và lần gần đây nhất em vừa nhắc thì là với công ty tên là Arweave, một công ty về blockchain. Thì công ty blockchain này họ gọi là backup cái dữ liệu của internet trên nền tảng blockchain. Và họ cũng giúp Meta, là công ty của Facebook, là backup cái nền tảng của Meta một phần ở trên cái blockchain của Arweave. Thì đầu tư của Arweave thì rất là nhỏ, nó chỉ có 250.000 đô thôi, nhưng mà được một cái là cái định giá đấy thì lại rất là cao, thế nên là như kiểu win-win cho với hai vợ chồng ấy, tức là mình được một cái định giá khá là tốt. Nhưng mà cái câu hỏi, xin lỗi là nói hơi dài dòng, không sao của em là cảm thấy gì về cái đấy, thì thực ra nó chỉ là một con số ở trên giấy thôi mà. Đến khi nào mà nó hiện ra thành một cái gì đấy nó tangible, nó giúp cho ai đấy được, nắm được, sờ được và nắm được thì nó mới là thật. Chứ còn bây giờ nó vẫn chỉ là con số trên giấy, nó có thể thay đổi bất cứ ngày nào. Thì mỗi khi mà mọi người hỏi là kiểu khi nào mà chị cảm thấy là chị cảm thấy một thứ gì về tiền ấy mà nó mạnh mẽ nhất ấy, thì thường là không phải những lúc fundraise như thế này, mà thường là ví dụ nhá, 3 bạn nhân viên của chị của HackerNoon là đã mua được nhà. Thì chị cảm thấy đấy là nó rất là tangible, đúng không? Mình có thể nhìn thấy nhà bạn ấy có thể chụp nhà cho bạn ấy ở Florida hay là ở Japan như nào, và mình có thể, hoặc ở India như nào, và mình bảo ok, đây là cái nhà mình có thể nhìn thấy. Hoặc là có một bạn thì đã đủ về tài chính để có thể thành lập gia đình, có con đấy, thì những cái lúc đấy thì chị cảm thấy là ok, thì ít nhất là mình đã tạo ảnh hưởng cho 3 người có thật và nhà cũng có thật luôn. Hảo bao giờ mới mua được nhà ấy nhá. Đã được. Đã đều sếp. Wow. Đúng là tại vì mình nhiều khi mình cứ bị nhìn vào những cái con số trên báo hoặc là những con số mà được khoe ở trên mạng, và mình nghĩ là cái đấy nó là cái quan trọng, mà thực ra là cái mà tức là từ cái tiền đấy nó ảnh hưởng như thế nào đến một người nhân viên chẳng hạn, thì em nghĩ cái đấy nó thực sự là không chỉ nhân viên nhé, mà như kiểu cái việc là tại sao chị cứ thức dậy mỗi ngày và vẫn thích làm cái việc này là bởi vì kiểu những cái từ Twitter hay là Facebook nho nhỏ thôi, hoặc là LinkedIn là các bạn ý cảm ơn là bởi vì là được xuất bản trong HackerNoon 2 năm trước, xong bây giờ tôi lại có cái job này của một cái công ty về công nghệ này, hoặc là từ việc mà tôi có một cái endorsement về một độc giả của HackerNoon mà tôi lại được mời vào một cái podcast hoặc là một cái conference nào đấy, xong từ cái đấy nó lại dẫn ra nhiều cơ hội cho công ty của tôi. Kiểu như thế thì chị cảm thấy là cái ảnh hưởng của một công ty media thì nó khác với một cái công ty mà bán sản phẩm. Bởi vì thực ra cái thứ mình bán ấy thì nó là như kiểu cái reputation, đúng không? Tức là reputation không chỉ cho mình mà cho cả những người mà nó liên quan đến mình. Thế nên là cái việc rất là quan trọng khi mà bọn chị nhận cái submission cho HackerNoon là bọn chị luôn luôn sẽ phải vet cái content đấy, phải biết chắc là cái content đấy là content chuẩn, tốt và mang lại ý nghĩa cho độc giả. Cái đấy nó là như kiểu cái bread and butter của HackerNoon, nó là miếng cơm của mình không thể nào mà làm ẩu cái vụ đấy được. Thì nghe cái câu chuyện này của chị Linh, em vẫn thấy cái đam mê về giáo dục, đúng không? Tại vì thực ra nói về giáo dục thì mình cũng không nhất thiết là phải gói gọn nó ở trong trường lớp hay là kiểu phải đi dạy cái này cái kia, mà giáo dục nó là câu chuyện tạo nên ảnh hưởng, tạo nên những cái thay đổi. Thì đấy, những cái chị chia sẻ là những cái thay đổi cho những người mà liên quan đến HackerNoon, bản thân chị và chồng chị và những cái người mà làm cùng với cả gia đình chị, thì em thấy that's enough for me. Bây giờ ngoài cái công việc ở HackerNoon ra là cái công việc mà có thể kiếm được tiền, thì chị có những cái nguồn thu nhập nào khác nữa không? Cũng ít thôi. Bởi vì thực ra là bởi vì mình là sở hữu chính mà lại còn vẫn là quản lý, thì mình vẫn làm chủ yếu là cho công ty. Bởi vì hầu như là 95% của cái tài sản của bọn chị là tie vào
số mệnh của công ty, thì là cái Wow. vận mệnh của công ty. Đấy, thế còn cái phần còn lại thì có một chút chứng khoán, một chút tiền mã hóa, Crypto. tiền crypto và bất động sản. Thì chị cũng chỉ là có cái nhà đấy thôi, mà chị bảo ở Colorado vẫn đang ngắm nghía xem là có thể mua được một cái nhà ở Việt Nam, nhưng mà chị chưa đủ tin tưởng vào cái việc hiểu biết của mình về thị trường bất động sản Việt Nam ấy. Em cũng có khá là nhiều bạn mà kiểu bây giờ đang sinh sống ở nước ngoài ấy, mỗi lần về Việt Nam là cũng hỏi là ôi sắp tới thị trường bất động sản ở Việt Nam như thế nào. Theo em thì thế nào? Em mất niềm tin. Nó rất là bong bóng đúng không? Tức là nó phân chia ra khá là rõ là mua để ở và mua để đầu tư. Thì cái việc mà mua để đầu tư thì nó cũng là những cái rủi ro nó cũng khá là lớn. Tại vì hiện tại thì cái thị trường bất động sản nó cũng đang chững lại. Mà cái nguồn cung cầu, chết rồi, là thành show bất động sản. Thôi cứ nói đi. Cái nguồn cung cầu thì phần lớn nó đang tập trung ở cái mảng luxury hơn một tí, hoặc là kiểu nó premium hơn một tí. Cái giá thành của những cái sản phẩm như thế thì nó đang rất trên trời. rất là trên trời so với cả cái mức sống, mức lương của người Việt Nam. Người trẻ hiện tại cũng đang phải đối mặt rất là nhiều với cái vấn đề mà sở hữu một cái tài sản hoặc một căn nhà. Thì em nghĩ là trong thời gian tới đây nó cũng sẽ có một cái sự chuyển dịch về cái mindset về việc là ôi có nhất thiết phải sở hữu một căn nhà không? Hoặc là nhà sở hữu thì bây giờ sẽ phải đi ra những khu vực lân cận nào khác. Chứ còn cái câu chuyện nhà ở những thành phố lớn thì nó vẫn đang khá là chững lại. Thì thực ra là bởi vì em cũng trẻ nữa, thế nên là cái mục tiêu của em bây giờ chị chưa nghĩ là đã cần phải một cái nhà theo kiểu dạng là về sau sẽ là nơi để mình định cư trong một thời gian dài ấy. Đấy, khi nào mà em giống như chị là có gia đình và lại có cả con nữa thì lúc đấy cái việc có nhà là nó là một thứ rất là quan trọng, bởi vì con của chị kiểu sống ở nửa Mỹ, nhưng mà nó cũng vẫn có nửa là Việt Nam. Thế nên là vẫn muốn chúng nó về để gặp ông bà ngoại và gia đình bên ngoại ấy. Thì mỗi khi mà về Việt Nam ấy, nếu mà mình là thuê nhà thì mình coi như mình mất luôn cái khoản đấy, đúng không? Rent là nó cứ đổ xuống biển thôi. Trong khi nếu mà mình giả cái mortgage thì được cái là mình sẽ vẫn thêm cái quyền sở hữu của mình vào cái ngôi nhà đấy. Tức là mình không cảm thấy là cái tiền mỗi khi mà mình đi du lịch về Việt Nam, chị là về 2 tháng trong một năm, thì nó sẽ bị phí. Đấy, thì đấy là cái cách mà chị nghĩ đến việc là tại sao cần phải sở hữu một cái tài sản về bất động sản. Và đối với chị là bất động sản bây giờ thì không phải là để đầu tư mà là để như kiểu con sẽ có một cái thứ gì đó của để lại ấy. Chị với chồng thì cũng có một cái công ty riêng bé hơn một chút, bé hơn rất nhiều chút, cái Hackernun mới thôi, thì là công ty của hai vợ chồng để quản lý tất cả những thứ gì đấy mà bọn chị thích nhưng mà không thể nhét vào được một cái ô của Hackernun, ví dụ như là liên quan đến việc xuất bản sách hay là làm một thứ gì đấy nó hơi nghệ thuật một chút, hoặc như kiểu David là chồng chị thì là thích những thứ liên quan đến thể thao đấy. Bạn anh ấy cực kỳ thích bóng rổ. Thì đấy, tất cả những cái gọi là cái hobby ngoài lề nó hơi nó không liên quan gì đến công việc chính của mình, thì chị đang muốn là nhét vào dưới cái công ty đấy. Thì nó vẫn chưa thu nhập được gì nhưng mà hy vọng là nó sẽ thu nhập được. Công ty đang lỗ đúng không? Không nghĩ là lỗ mà kiểu mình phải dùng tiền của mình ấy để mình kiểu lắp vào công ty đấy. Wow. Có một cái em nghĩ khá là hay, đấy là vợ chồng làm việc với nhau. Vợ chồng quản lý tài chính với nhau. Tiền của anh là tiền của em, giống như chị nói. Cái việc mà làm một cái business cùng với cả partner của mình như thế, chị thấy có khó khăn không? Chị thì cũng chỉ biết câu chuyện của chị thôi, thế nên là cái câu trả lời của chị thì nó cũng sẽ không bao hàm hết được tất cả cái range của kinh nghiệm của mọi người, tất nhiên rồi, đúng không? Nhưng mà đối với chị thì làm nó là như kiểu cái cách tốt nhất, cách duy nhất mà chị có thể nghĩ tới. Bởi vì làm sao là chị với cả David đều là hai người khá là giống nhau về nhiều giá trị trong cuộc sống. Ví dụ giá trị là yêu gia đình, muốn có con, giá trị về việc nếu mà có con thì phải xây dựng cho con một cái gì đấy như kiểu tài sản của để dành như chị nói lúc nãy, hoặc là giá trị về giáo dục,
David thì là người Do Thái, chị người Việt. Hai người đều kiểu từ bé đã bị bố mẹ cho lên một cái ý tưởng là học là quan trọng nhất. Và cuối cùng là giữa hai người này có một điểm chung. Không bao giờ có ai nghĩ là người Do Thái và người Việt Nam có điểm chung. Đấy, nhưng mà cái điểm chung lớn nhất luôn đấy mà chị đã nói với bố mẹ chồng chị rất là nhiều rồi là nếu mà không có giáo dục, không có học thì không có gì hết. Đấy, tức là cái quan niệm về giáo dục của chị thì là nó kiểu bất di bất dịch là chắc chắn là phải có. Về sau ấy, khi mà chị đã có bằng rồi thì chị mới nghĩ là thực ra có nhiều thứ ngoài bằng cấp ra, ngoài việc học một cái traditional path là cứ phải đi đại học rồi cao học cái gì đấy. Nhưng mà để đến được cái thời điểm đấy thì mình vẫn phải qua cái path đấy thì mình mới kiểu ngộ ra là có nhiều cách khác để mà đi học. Thế nên là để cho chắc thì chị với cả chồng chị vẫn nghĩ là con cái vẫn phải học theo một cái trường hoặc là một cái hệ thống giáo dục. Đó, và đến khi nào con có đủ khả năng để quyết định xem là mình đi theo cái hướng nào. Ví dụ trường đại học của Mỹ hay của Việt Nam nó thay đổi thực sự rất nhiều trong vòng 10 năm tới và bạn ấy sẽ quyết định là học online hay cái gì đấy. Thực ra cái đấy thì chị sẽ ok, nhưng mà từ giờ đến hết cấp 3 đi là chắc chắn là phải quan trọng việc học. Đấy. Bởi vì có rất là nhiều thứ giống nhau về giá trị, thế nên là ít người nào có thể đồng cảm và thấu hiểu như là David với chị và chị với David. Và bây giờ trong công ty thì điều khiển một công ty có tầm 20 nhân viên, có khá nhiều độc giả và có đại loại có khá là nhiều vấn đề. Thì mảng tối đi liên quan đến công ty thì cũng chỉ có David và hiểu được nó và cũng chỉ có chị hiểu được nó, nhưng mà mình mới có thể chia sẻ được với nhau ấy. Thế nên là mỗi khi mà chị cảm thấy mệt mỏi trong công việc hay là cảm thấy là mình không thể cân được hết từng này thứ thì cũng chỉ David có thể chia sẻ được, thấu hiểu được đúng không? Đấy, thế nên là đối với mối quan hệ của bọn chị ấy, thì cái pros là nó outweigh the cons. Cái cons thì có khá là nhiều là bởi vì nhiều khi mình cảm thấy là mình hơi bị đặt tất cả quả trứng của mình trong một giỏ đúng không? Thế nên là nhiều khi ví dụ công ty này mà hơi có vấn đề gì đấy mình cũng nghi về cái tương lai của nó ấy. Cả hai vợ chồng cùng nghi luôn và cả hai vợ chồng cùng down mood luôn thì cũng hơi khổ. Nhưng mà để mà làm trong cái dạng entrepreneur này là cũng hơi hâm một tí trong đầu. Cũng hơi nghĩ là mình cũng có thể đấy, thế nên là mới lao vào cái con đường này. Chứ nếu mà mình là người an toàn hơn ấy thì mình cũng sẽ làm một cái như kiểu ngân hàng hay tài chính hay là một cái gì đấy mà kiểu đã có nó truyền thống hơn đúng không? Nó truyền thống hơn và tất cả mọi người lo hết cho mình những thứ liên quan đến tiền rồi mình chỉ cần làm cái công việc của mình, một cái công việc đấy nó tốt thôi. Và nếu mà không làm tốt thì mình nhảy việc khác chẳng hạn như thế. Nhưng mà vấn đề là đối với Hackernoo thì nó không tốt thì chị không nhảy được. Thế nên là đấy thôi, coi như là vẫn có bạn đồng hành trên cái thuyền này là tốt rồi. Nhưng mà đấy quay lại cái câu chuyện là người ta hay nói là không bao giờ nên để tất cả quả trứng của mình trong một cái giỏ. Nhưng mà đấy lại là cái điều mà mọi người đang làm gần như là ngược lại. Nhưng mà cộng vào đó là mọi người cũng, hai anh chị cũng có một gia đình. Thì hai cái đấy nó có bị đánh nhau không? Thì vừa rồi từ tháng 10 vừa rồi ấy là kiểu chắc là mọi người khán giả cũng nghe là công nghệ của Mỹ nói chung và đại loại là nền tài chính và kinh tế nói riêng ấy nó đang hơi đi xuống một chút. Và như kiểu nếu mà em chơi chứng khoán hay gì đấy là cũng thấy tài khoản của em nó không phình lên lắm. Xong rồi nếu mà em là chủ của một công ty như kiểu chị thì cũng phải sa thải một số người ấy. Đấy là gọi là the big layoff. Đấy, nhưng mà để nói về cái cuộc sống của chị nhé, với cả xây dựng công ty thì hai cái đấy chị lại không hề thấy là nó đá nhau một chút nào. Bởi vì thực ra nó chỉ liên quan đến việc là mình làm công ty có đủ tốt không để mình xây dựng một cái support system đủ tốt để mình có thể vừa trông con được và vừa quản lý công ty được. Ví dụ nhé, như khi chị về Việt Nam thì chị biết là múi giờ sẽ thay đổi. Thế nên là đồng nghiệp của chị đi thì chị sẽ không thay đổi các bạn quá nhiều mà chỉ thay đổi bọn chị thôi, là đến thay vì là 10 giờ sáng mình họp thì bây giờ 10 giờ tối mình họp. Đấy, và về Việt Nam thì bé lớn nhà chị sẽ không có trường thì bây giờ chị sẽ enroll bé vào một cái trường hè và bé bé thì chị sẽ thuê người giúp việc. Để mà có cái điều kiện đấy thì mình phải làm việc của công ty đủ tốt để mình có cái khoản dư ra để mà mình lo cái việc đấy. Thế là từ việc nọ thì nó sẽ up lại việc kia. Thế nên là cái mục đích chung của việc
xây dựng gia đình của chị tốt hơn và xây dựng công ty tốt hơn thì nó là khá là tương đồng với nhau. Tức là nếu mà gia đình của chị không tốt thì chị cũng không làm được công ty tốt được, đúng không? Thực ra nó không phải câu hỏi là hai cái đấy nó có đánh nhau hay không, mà là việc mình có đủ giỏi để mà mình càng đáng được hai cái đấy hay không. Ý em không hẳn là cái câu chuyện là mình sắp xếp thời gian hay là phân bổ thời gian như thế nào để mà làm tốt được hai công việc. Mà cái câu hỏi ở đây nó sẽ là trong trường hợp mà có vấn đề gì đấy xảy ra về Hackerdun, không biết là mọi người đã dự trù để mà cái phần gia đình nó sẽ không bị ảnh hưởng trong trường hợp mà cái đấy nó thì trong cuộc sống mỗi người sẽ có một cái risk profile nhất định, đúng không? Những cái khẩu vị rủi ro. Mình có thể tolerate được rủi ro như thế nào. Thì đối với bọn chị là sẽ có một cái quỹ là mình sẽ không động đến cái quỹ đấy từ khoảng 6 tháng đến 1 năm, là cứ có cái quỹ đấy thôi. Thì cái quỹ đấy là đã phải bao gồm chị, David và 2 đứa con của chị, và tính thêm là việc là ví dụ là tai nạn hay là một cái gì đấy mà mình không thể lường tới được nữa đấy thì vẫn có chứ. Còn những cái còn lại thì nó thực ra đối với chị cũng là cái rủi ro của rất nhiều thứ, chứ không phải chỉ là khi mà mình quản lý công việc riêng của mình. Ví dụ như là mình lại làm cho một công ty đi, nếu mà mình bị sa thải mà lại không nằm trong cái quyền quyết định của mình, nó chỉ là bởi vì là thị trường cần phải như thế, đấy, nó đang đào thải em ra, thì em vẫn, đấy cũng là một cái rủi ro của việc đi làm thêm, đi làm công. Còn đơn giản nhất là kiểu đi ra đường thì em cũng sẽ có một cái rủi ro là có thể sẽ bị xe đâm. Cứ mở mắt dậy mỗi sáng là có rủi ro. Chuẩn. Thế nên là mình có cảm thấy ok với cái rủi ro đấy được thôi. Ok, bây giờ mình thử khai thác một cái khía cạnh này đi. Chị là người Việt, anh David là người Mỹ. Cái quan điểm của mỗi người về tiền có khác nhau không? Hoặc là có những điểm tương đồng nào mà khá là bất ngờ không? Câu đấy khá là hay, bởi vì chị cũng học được rất là nhiều về việc là cưới một người ở một cái nền văn hóa khác mình, và cái cách mà họ nghĩ về tiền và sử dụng tiền ấy. Ví dụ nhé, khi mà mình đi một buổi liên hoan ăn uống bạn bè đi, đấy, thì ở Mỹ và chắc là bây giờ giới trẻ Gen Z thì cũng sẽ nghĩ thoáng hơn về cái việc đấy rất nhiều, là sẽ chia tiền nhau, đúng không? Là sẽ là ok, mình ăn bao nhiêu thì mình trả bấy nhiêu, nghe rất là đơn giản đúng không? Nhưng mà nếu mà người lớn tuổi hơn một chút, mà nếu mà đặc biệt là đi ăn ở Hà Nội ấy, thì sẽ là một người trả và sẽ tranh nhau trả, đúng không? Và phải bảo là Give me the bill. No, I got it. Oh, no. không phải là tớ phải tớ, và kiểu đấy là một ví dụ nhá. Một ví dụ thứ hai là kiểu đám cưới đi, thì đám cưới hoặc đám tang thì nó như kiểu là một cái việc transaction về money. Tức là nếu mà bạn đã đến đám cưới của con tôi hồi trước và bạn đã đưa tôi 2 triệu hay 3 triệu hay 5 triệu thì tôi cũng phải đến đám cưới của bạn và đưa 2 triệu, 3 triệu, 5 triệu. Thì cái đấy ở Mỹ lại không như thế. Tức là chị đã đến rất là nhiều đám cưới và các bạn ấy nói thẳng luôn là sự hiện diện của bạn là niềm vinh hạnh của tôi ấy. Đấy, chỉ cần đến thôi là đã đủ rồi. Và cái đám cưới nó không phải là một cái transaction liên quan đến việc tiền nong. Đấy, thì lại nói lại cái sự khác nhau của chị với David là gì. Thì chị nghĩ là David có một cái mối quan hệ rất là healthy với tiền. Tức là tiền nó chỉ là một công cụ như em nói. Và tiền, khi mà mình nói về tiền thì không phải là mình là người thực dụng, không phải là mình là người chỉ chăm nghĩ đến tiền, mà thực sự là đấy là vấn đề cần nói. Ví dụ về Việt Nam cần tiêu bao nhiêu, bố mẹ sẽ trả từng nào, con sẽ lo cho những cái khoản nào, ví dụ đi du lịch hay là thuê nanny hay là thuê nhà, các thứ là nó phải sòng phẳng ra. Chứ không như kiểu chị hồi xưa trước khi mà cưới David thì cứ về nhà bố mẹ nuôi. Cứ nghĩ đơn giản thế thôi, về nhà bố mẹ nuôi, đúng không? Thì bị một cái là nó sẽ cùng với cái sự mà nó không sòng phẳng và nó không rõ ràng về tiền đấy, thì nó sẽ có những cái invisible expectation của cái người mà không sòng phẳng và không rõ ràng về tiền. Tức là anh không đưa lại tiền cho tôi thì không sao, nhưng mà vẫn phải khéo về cách đối xử, phải lễ phép hay là phải nọ kia. Tức là nó sẽ vẫn có những cái thứ mà nó thực ra vẫn đổi ra thì nó vẫn là một cái giá cả thôi, đúng không? Nhưng mà lại không gọi nó là tiền. Đối với chị thì tiền nó là gì? Nó chỉ là việc là em không phải hy sinh cái việc gì mà em thật sự là muốn để làm một thứ gì mà em không muốn. Nó đơn giản là như thế. Thế thì em có thể quy ra nó rất nhiều thứ. Ví dụ thời gian của tôi là quý. Hôm nay
tôi phải bỏ ra một số tiền để vào Sài Gòn. Đấy, chị nói luôn ví dụ của chị luôn, xong rồi ra ngoài Hà Nội luôn. Nhưng mà đối với chị, 2 cái tiếng này nói chuyện với An là quan trọng, nó cũng là như kiểu một sự đầu tư của chị về mảng media. Thì chị thấy là nó ok. Thế còn thời gian của mình nếu mà mình dành để mà ví dụ săn sale chẳng hạn nhé, mặc dù là mình có thể save, mình tiết kiệm được 30%, 40%, 50%, nhưng đối với chị là nó chả giải quyết được vấn đề gì. Mình cảm thấy như là mình tiết kiệm một cái gì đấy, nhưng thực ra mình chẳng tiết kiệm được gì, mình tốn xứ thời gian để mua một cái thứ mình không cần. Đó. Khi mà chị quen với David thì càng ngày cái mối quan hệ của chị với tiền và cái suy nghĩ của chị với tiền thì nó gọi là sòng phẳng hơn ấy. Thì chị nghĩ là cứ mỗi khi mà liên quan đến những cái con số thì mình cứ phải nói rõ ra với nhau là cái này sẽ tốn bao nhiêu và nó là một cái giá phải trả là như thế nào, tiền hay không tiền. Hay quá. Tại vì cái hồi mà đi du học mỗi lần hè về đúng không là mình vẫn phải xin tiền bố mẹ. Thì bố mẹ hồi đấy bố mẹ cũng cho, nhưng mà bố mẹ cũng không nói là về sau mày phải trả lại đấy. Nhưng mà chị không biết đã rất bao nhiêu lần bố mẹ em kiểu như là lôi cái chuyện đấy mày nhớ hồi xưa cái chuyến đi này là bọn tao trả không? Thì bây giờ tức là đúng là mọi người cái suy nghĩ về tiền ở đây đối với mọi người nó vẫn là một cái giao dịch. Tức là tôi đã cho đi rồi thì tôi có một cái kỳ vọng ngầm, đấy là về sau là bạn sẽ phải trả lại. Trong khi ở bên Mỹ ấy, hoặc bên chồng chị đi, chị không biết là tất cả bạn Mỹ có thế không, nhưng mà cứ nhà chồng chị thì là nó nói ra luôn ấy, tức là nó là kỳ vọng không ngầm, kỳ vọng nói ra. Tức là đúng không, tức là ở đây thì mẹ cho con vay từng này thì về sau trả lại mà ok, quá tốt. Hoặc là nó liên quan đến nhiều thứ lắm, ví dụ như là bố mẹ chị thì sẽ rất là muốn trông cháu cho chị đúng không? Nhưng mà đối với bố mẹ chồng chị thì mỗi khi trông cháu là phải kiểu schedule trước, phải đến 2-3 tuần ấy, là bởi vì thực ra đấy cũng là quỹ thời gian của các bác ấy để mà dành cho con chị mà. Thì nó khác nhau một số thứ về văn hóa, nhưng mà thực ra cái đấy cũng liên quan đến là cái tư duy về sự song phẳng thôi. Khi mà mình đã làm ơn và đã give cho ai cái gì thì mình cũng nên phải được nhận lại. Đấy là cái cách mà tất cả mọi người Á Đông hay là châu Âu đều nghĩ thế thôi mà, nhưng mà cái cách mà mình nói về cái đấy thì bên kia thì sẽ nói ra, còn bên này chỉ nghĩ thôi. Xong rồi bên này mà kiểu cái người kia mà không đáp lại ấy, thì bên này sẽ nghĩ là cái đứa này chả tâm lý gì cả, hay là kiểu đấy, mặc dù ngay từ đầu cái sự gọi như là sự minh bạch hoặc là cái cách mà mọi người kiểu nói chuyện với nhau nó đã không rõ ràng ấy. Cho nên là nó lại càng làm cái chủ đề về tiền nó rất là phức tạp nếu mà đụng đến. Và chị nghĩ là bố mẹ chị chắc cũng sẽ xem cái podcast này. Chị mới đính chính lại là kiểu bố mẹ chị từ xưa là rất là tâm lý cái vụ này. Chị chỉ nói là nói chung về cái văn hóa của người Hà Nội và người Việt là thường hay có những cái expectation như thế đối với chị như thế, chứ còn bố mẹ chị thì chị cảm thấy là đã khá là tạo điều kiện rất nhiều trong cái sự có thể của bố mẹ chị rồi, cái tầm khả năng của bố mẹ chị rồi. Và chị vẫn nhớ là cái hôm mà lần đầu tiên chị đi du học là đi Ấn Độ, đi học UWC, thì là hồi đấy là lần đầu tiên mẹ chị kéo tay chị vào, xong rồi kiểu ôm để mà tiễn con ra đi. Và mặc dù là học bổng các thứ nhưng mà vẫn dúi vào trong cái quần bò của chị, xong rồi còn khâu lại. Đúng rồi, hồi xưa em cũng thế. Vài chục triệu ấy, cũng chả nhớ bao nhiêu tiền ấy, nhưng mà kiểu cái tiền đấy mình quý cực luôn ấy. Là bởi vì hồi đấy là cũng lơ ngơ kiểu 16-17 tuổi ấy. Thế xong rồi bố mẹ cứ lo là nhỡ mà bị thất lạc hành lý hay là bị một cái gì đấy ở Ấn Độ thì sao, thì luôn luôn phải có một cái gì đấy mà khâu luôn vào trong người con ạ. Thế là kiểu hồi xưa em cũng bị bố mẹ làm hỏng một cái quần bởi vì khâu vào cái quần. Một sập tiền mặt, tại vì hồi nhớ là hồi xưa đi Mỹ là được mang tối đa là 7.000 hay sao đúng không? 7.000, hồi của em là 7.000, bây giờ như là 10.000. Hoặc là hồi đấy đã 10.000 rồi, nhưng mà obviously là cũng không cầm đến 10.000 đô tiền mặt trên người rất là nhiều. Thì cũng là một cái sập, xong rồi khâu vào cái quần. Xong rồi lúc mình sang đấy mình kiểu cắt mãi nó không ra, hỏng cái quần luôn. Còn chị thì kiểu cái quần đấy khâu lại đúng không? Thế xong rồi chị ngay lập tức ngày hôm sau đi hiking, thế là nó bẩn ơi là bẩn, nó đầy bùn ý. Thế xong rồi chị quên mất là nó có trong đấy. Thế là chị giặt may mà lại khâu quá kỹ, nó còn kiểu 2-3 lớp cơ. Thế nên là đến khi ra thì nó chỉ kiểu nhăn chứ nó không bị mất. May nhá. Hay rách. Đấy là một câu chuyện tiền bạc để đời luôn.
Chị lần này chị quay trở lại Việt Nam, chị có những cái quan sát gì về kiểu về cách mọi người nói chuyện về tiền hay là sử dụng tiền hay là tiết kiệm đầu tư ở đây không? Gửi tiền tiết kiệm ở Việt Nam bây giờ cũng khá là tốt, bởi vì kiểu lãi suất đang ok đúng không? đang 90% hay cái gì đấy. Sao lại 90%? 9 90%. Đang bảo lãi suất 90%. No. Of course not. Yeah, 9 đến hình như còn vừa hạ xuống rồi đấy. Vừa hạ hả? Yeah. Thì kiểu cũng có một số bạn bè kêu là này, nếu mà có tiền thì nên gửi một số ở Việt Nam, nhưng mà vấn đề là cho vào thì dễ mà hình như lấy ra là hơi khó. Bạn ấy có khuyên là để lateral CD, tức là kiểu một cái CD thì nó sẽ có hạn ấy, thì sẽ như kiểu 18 tháng mới được rút ra, hay là vài năm mới được rút Đúng ra, rồi. hay là thì lateral CD là theo kiểu là mình cứ stagger nó lên, là sẽ có một tài khoản là CD là 6 tháng, một tài khoản CD 12 tháng hay 18 tháng gì đấy, thì bạn ấy cũng khuyên chị nên làm kiểu thế. Nhưng vấn đề là chị vẫn đang đắn đo là bởi vì mình không có cái gì ràng buộc mình ở Việt Nam ngoài cái việc là mình có gia đình ở Việt Nam. Gia đình là bố mẹ của chị thôi, chứ còn bố mẹ của David thì cũng đều ở Mỹ hết ấy. Thế nên là cũng không có công ty hay gì ở đây để có thể kiểu kết nối được cái việc là có một cái tài khoản khá là lớn ở đây. Chị cũng đang đắn đo vụ đấy. Còn cái câu hỏi của em ấy làm chị nghĩ đến cái cách mà người ta show là người ta có tiền ở Việt Nam. Cái này hay đây. Chuẩn bị khối người giật mình. Thì chị thấy rất là khác ở bên Mỹ. Tức là bên Mỹ khi mà người ta có tiền thì người ta không show ra đâu, người ta kiểu quiet luxury. Hoặc là bởi vì cái người mà mình gặp ở Việt Nam thì có tiền không phải là cực nhiều tiền, mà chỉ là có tiền vậy thôi. Thì cái đấy thì chị không biết. Nhưng thường nói chung về mặt bằng chung, khi mà chị nhìn thấy ở bên Mỹ, những người có tiền thì người ta cứ enjoy cái việc là có tiền đấy thôi. Người ta sẽ ở một cái vùng đắt, ăn uống tốt, và kiểu đi tập thể thao ngoài trời vân vân. Tức là cũng không phải là mua xe thật là lồng lộn, hay là lúc nào cũng mặc brand hàng hiệu thật là kêu nhất có thể. Và cái việc mà chị thấy ở Việt Nam hay show ấy là ví dụ đi đến một cái nơi nào đấy nhá, đi concert chẳng hạn đi, thì chị thấy cái việc đầu tiên mà mọi người show cái việc là mình đến concert là sẽ chụp ảnh check in rất là nhiều, và kiểu tag luôn là Thôi chết rồi. tôi đã đến concert này. 2 đêm concert của Blackpink vừa xảy ra. Oops. Làm nhiều cả. Nhìn chụp ảnh là biết ngay ai ngồi VIP. Ok. Nhưng mà ở bên Mỹ thì sẽ ít hơn, tức là cũng có người show, cũng có người check in, nhưng không phải là người nào đến những cái nơi như thế cũng check in. Ví dụ đi fine dining thì người nào cũng sẽ chụp ảnh, xong rồi up lên là fine dining. Đi concert xịn VIP thì người nào cũng lấy lên. Tức là vẫn có người như thế, nhưng mà chị thấy là cái số người như thế nó ít hơn rất là nhiều. So với cũng có thể là đấy là cái thói quen sử dụng mạng xã hội của hai nơi chị ở. Với cả chị ở thì là một vùng khá là như kiểu những người nghỉ hưu thường là đến đấy ở Colorado để trượt tuyết thôi, thế nên là cũng chắc là cũng khác với những người già hơn. Với các khách mời thì em hay nhờ họ mang đến cái túi xách của họ, cái túi đi làm của họ, và cho mọi người xem được 5 cái thứ mà họ luôn luôn phải cần trên người để mà làm tốt cái công việc của mình. Tại vì làm tốt cái công việc của mình thì mình mới kiếm được tiền. Thì 5 cái thứ đấy nó gần như là 5 cái sự khởi điểm cho cái hành trình đó. Chắc là nhờ chị Linh show qua cái túi của mình. Thực ra là em bảo có 5 cái đúng không? Chị phải show ra thì chị đang thiếu một cái, thì sẽ có một cái thay thế. Ok. Ok. Thì đây, cái này vật bất ly thân của chị là cái Hydro Flask water bottle này. Hoàn toàn không có product placement nhé, mà thực sự là chị là người uống rất là nhiều nước. Một ngày chị phải uống thậm chí 4 cái bình như này mà đầy đá luôn. Mà cái bình này siêu nặng nha mọi người. Nặng cực, nó 16 đâu 32 chắc nhầm. 32 ounce. Ok, 32 ounce. Thì mọi người tự quy đổi ra ml. Ok. Cái thứ hai thì thường thì phải là laptop, nhưng mà thực ra thì ai cũng có một cái máy tính ở trong, luôn luôn kè bên người là cái điện thoại. Kiểu công tác bất chợt như thế này thì nếu mà mang máy tính mà chị cảm thấy không cần thiết thì chị chỉ cần check công việc, email, Slack, rồi là giao việc cho các bạn qua điện thoại này thôi. Cũng không phải lúc nào chị cũng cần máy tính. Cái bình Hydro Flask này bao tiền chị có nhớ không?
Mà đây là một cái Mấy đô à? 7 mấy đô á hả? Không nhiều lắm đâu. Nhưng mà 7 mấy đô cho một cái bình nước. Nhưng mà vấn đề là kiểu nó rất là giữ nhiệt, nó giữ cả nhiệt lẫn lạnh. Tức là chị thì thích uống nước đá, thế nên chị cho rất nhiều đá vào và kiểu cả ngày đá nó không chảy luôn. Đấy, thế nên lúc nào chị cũng có nước lạnh. Đặc biệt là về Việt Nam mà uống được nhiều nước lạnh như thế này thì cảm thấy là nó là luxury. Còn kiểu ở bên Mỹ thì chị ngày nào chị cũng như chị kể với em là chị đi bộ 2 tiếng ấy, thì lúc nào chị cũng chỉ kè với cái bình này, bởi vì đi bộ xong đi lên đi xuống mà ở Colorado là cái vùng rất là cao, nó cao, khô đúng không? nó khô nữa, thế nên là lúc nào chị cũng phải uống nước. Đấy, tiếp theo là cái AirPod. AirPod này thì chị mất rất nhiều lần rồi, nhưng mà phải có nó, bởi vì mỗi khi mà chị làm việc, meeting hay là đi hiking như chị nói thì sẽ có cái iPod này để chị nghe podcast hoặc là nói chuyện với các bạn, thậm chí là có thể làm walking meeting được. Thường thì các bạn đồng nghiệp của chị sẽ không thích mỗi khi chị làm walking meeting vì nghe nó cái sột soạt. đấy, nó sột soạt ấy, nhưng mà chị cảm thấy là chị học được rất nhiều mỗi khi mà chị vào cái flow đấy. Chị nghe podcast là 1,5 tốc độ 1,5, thế nên là mỗi lần chị nghe, chị đi 2 tiếng đồng hồ chị phải nghe được mười mấy cái podcast. Rồi kiểu học được rất là nhiều. Nghe được mười mấy, còn nhớ là được cái gì không em? Kiểu chị nghe. Trước khi chị bay đến đây là chị download phải mười mấy và chị cũng phải nghe được đến gần 10 cái rồi. Wow. Cái AirPod ấy nó là cái mà hầu như khách mời nào lên họ cũng show. Thế hả? Tức là hoặc là đối với cá nhân em đi thì cái AirPod này nó chính là, ngoại trừ cái điện thoại ra thì nó cũng là cái cánh cửa đến với thế giới. Hoặc là lúc mà mình nghe thì mình nhiều khi cái âm thanh nó cũng cho mình được những cái cảm giác, nó cũng điều hòa được cái tâm trạng của mình ấy. Cho nên là đối với em cái AirPod nó là kiểu một trong những vật kiểu bất ly thân, lúc nào cũng phải có ở trên người. Vấn đề là kiểu chị mong là chị kiểu giữ nó hơn ấy, bởi vì chị mất nó khá là nhiều lần rồi. Bất ly thân nhưng mà nó ly thân chị khá là nhiều rồi. Gắn cái AirTag lên. Vấn đề là nhiều khi là mất theo cái dạng là kiểu đi trên tuyết, thế xong rồi rơi xuống rồi tuyết không tìm được rồi, nói cả hai thì đều trắng. Hay là kiểu quên ở máy giặt. Đại loại là chị cảm thấy Apple nó rất là giỏi trong cái việc làm cho người dùng rất là sticky với sản phẩm của nó, mặc dù sản phẩm của nó is neither rẻ hay là dễ dùng. Bởi vì kiểu sản phẩm của Apple là chỉ có Apple thôi, đúng không? Nó là một cái vòng tròn khép kín ý. Hệ sinh thái của nó. Hệ sinh thái của nó là hệ sinh thái riêng. Nhưng mà nói thế thôi, Apple hãy tài trợ chúng tôi. Xin cảm ơn. Xin cảm ơn. Ok, 1, 2, 3 đúng không? Tiếp theo là kính. Thì chị cận, thế nên là phải có kính. Phải kính cận không nhỉ? Đúng rồi, kính cận. Đấy, có cả kính râm nữa. Thì ở Colorado thì rất là nắng, thế nên là đi đâu chị cũng phải cần đeo kính râm. Thì còn đây kính cận thì để chị nhìn. Nhưng mà một fun fact là chị cũng không phải lúc nào cũng cần đeo cái kính cận này để có thể nhìn. Ví dụ bây giờ chị nói chuyện với em, chị vừa nói là chị cần kính cận để chị nhìn, thì từ đấy giờ chị không nhìn thấy em. tức là chị không cận đến mức độ thế, mà ví dụ là làm việc với máy tính lâu thì chị mới cần. Chứ còn nói chuyện bình thường hoặc là đi lái xe, ngoài hai công việc đấy ra thì ví dụ rửa bát hay là nói chuyện với bạn bè thì không cần. Ok. Ai cũng xinh hết. Ai cũng mờ mờ ảo ảo xinh xinh. Như kiểu có filter hết. Ok, 4 cái. Rồi cái cuối cùng thì nó là cái floss. Chỉ nha khoa. Bởi vì kiểu chị là người rất là khó chịu khi mà mình ăn xong rồi không có cái gì để xỉa răng ấy. Mà chị không xỉa cái tăm bình thường ấy, nó sẽ hơi nhọn. Mà chắc là Lợi cũng hơi nhạy cảm, thế nên là chị sẽ dùng cái floss. Cái loại này chị cực kỳ thích luôn. Coco Floss, nó cực kỳ là chắc. Đấy, và nó mùi thơm nữa. Coco Floss sẽ tài trợ. Loại này chắc mua ở bên Mỹ à? Chị mua trên Amazon ở Mỹ. Ok. Trông cũng đẹp, trông cũng sành. Thank you. Đấy, ok. Thì 5 cái này công nhận là vẫn bất ly thân luôn. Bởi vì lúc nào chị đi, kể cả đi hiking 2 tiếng hay đi gặp bạn bè một chút là chị cũng sẽ mang tất cả những cái thứ này đi. Và đi làm việc. Nếu ai muốn bắt đầu một công ty làm về truyền thông, làm về media thì mọi người phải có 5 cái vật dụng này nhé. Đây là công thức cho sự thành công.
Ok, rất là cảm ơn chị Linh đã chia sẻ 5 món đồ để hỗ trợ cho công việc của chị. Ngoài ra thì cũng rất là cảm ơn chị Linh ngày hôm nay đã lặn lội đi từ Hà Nội vào trong này để quay cái podcast này với em. Em có thể ngồi đây nói chuyện tiếp thêm mấy tiếng nữa cũng được. Chị cũng thế. Nhưng mà team nhà em đã bắt đầu giật dây ở đằng sau. Và em cũng nghĩ là thôi thì mình nói đến đây thôi cho nó có cái sự thèm thuồng từ phía khán giả. Nếu mà mọi người quan tâm thì mọi người nên check out cái business của chị Linh, Hacker Noon. Chị Hoặc cũng là- viết nhiều nữa, chị Yeah. viết nhiều trên blog cá nhân, nên là nếu mọi người kiểu muốn liên hệ với chị theo cái hình thức đấy thì có thể lên cái blog của chị lingdaosmoke.com. Ok. Chị hay viết. Ngày hôm nay học được rất là nhiều về Hacker Noon, về cái câu chuyện khởi nghiệp và câu chuyện gọi vốn, cái mô hình kinh doanh của mọi người, cũng như là được nghe thêm rất là nhiều những cái câu chuyện liên quan đến tiền từ những cái văn hóa, cái góc nhìn khác nhau, những cái trải nghiệm cá nhân của chị lần này khi về Việt Nam. Một lần nữa cảm ơn chị Linh đã tham gia chương trình The Money Date. Bye bye.